Bạn có tin một căn nhà có thể ghi dấu những ký ức đẫm máu và trở thành nơi trú ngụ của những thế lực ma quỷ? Trong suốt nhiều thập kỷ, căn nhà số 112 ở Ocean Avenue, thành phố Amityville, bang New York đã trở thành một trong những ngôi nhà ám ảnh và nổi tiếng nhất trong lịch sử nước Mỹ. Mọi chuyện bắt đầu vào đêm định mệnh tháng 11 năm 1974. Một vụ thảm sát rúng động. 6 người trong cùng một gia đình bị sát hại dã man, không một ai sống sót. Nhưng đó mới chỉ là khởi đầu của cơn ác mộng. Kể từ sau vụ án mạng kinh hoàng, những người dọn đến sống trong ngôi nhà này đều kể lại những trải nghiệm không thể giải thích. Tiếng thì thầm vang lên giữa đêm, những bóng người mờ ảo lướt qua hành lang. Cánh cửa tự mở, đồ vật bay trong không trung và một lực lượng vô hình khiến họ cảm thấy bị theo dõi từng phút giây. Liệu đây có phải là trò tưởng tượng tập thể hay thực sự có một lời nguyền bao trùm lên căn nhà? Trong video hôm nay, Paranormal World, Thế giới siêu nhiên mời bạn cùng bước vào hành lang u ám của căn nhà Amityville, nơi sự thật, truyền thuyết và ranh giới giữa thế giới người sống và người chết trở nên mong manh hơn bao giờ hết. Hãy sẵn sàng vì chuyến hành trình khám phá sự thật kinh hoàng sắp. Phần 1. Vụ thảm sát kinh hoàng làm rúng động nước Mỹ. Amityville, một thị trấn nhỏ ven biển ở Long Island, New York, bình yên, tĩnh lặng, một nơi tưởng chừng lý tưởng để bắt đầu cuộc sống mới. Nhưng rồi, đêm ngày 13 tháng 11 năm 1974, mọi thứ vĩnh viễn thay đổi. Khi cảnh sát tiến vào ngôi nhà số 112 Ocean Avenue, họ không ngờ mình sắp đối mặt với một trong những vụ thảm sát rùng rợn nhất nước Mỹ. Một gia đình 6 người, tất cả nằm chết trên giường của mình. Người cha Ronald DeFeo Sr. bị bắn 2 phát vào lưng. Người mẹ Louise cũng bị bắn chết ngay tại giường. Và 4 người con nhỏ đều tử vong trong tình trạng tương tự. Máu loang khắp ga trải giường, không có dấu hiệu chống cự, không có vết máu vương vãi, không ai nghe thấy tiếng súng. Một vụ sát hại hoàn hảo, hay là có điều gì đó khác thường hơn? Kẻ sát nhân chính là người con cả. Chính Ronald DeFeo Jr., 23 tuổi, con trai cả trong gia đình, đã gọi cảnh sát. Nhưng chỉ vài giờ sau, cậu ta đã thú nhận tất cả. Cậu nói, tôi không thể chịu nổi nữa. Họ hành hạ tôi nghe tiếng nói bảo tôi phải làm điều đó. DeFeo Jr. dùng khẩu súng trường Marlin để giết chết cả gia đình mình khi họ đang ngủ. Một hành vi dã man, máu lạnh, không chút thương xót. Nhưng điều khiến cảnh sát rùng mình là thời gian và cách thức diễn ra vụ án. 6 người bị bắn trong đêm, nhưng không ai tỉnh dậy, không ai phản kháng. Hàng xóm cũng không nghe thấy tiếng súng. Mọi thứ quá im lặng. Nhiều người bắt đầu nghi ngờ, phải chăng DeFeo không hành động một mình? Hay có một thế lực nào đó đã giúp cậu thực hiện vụ thảm sát? Tòa án, nhưng không phải là kết thúc. Tại phiên tòa năm 1975, luật sư của DeFeo cố gắng bào chữa rằng thân chủ bị tâm thần, rằng cậu nghe thấy những giọng nói thôi thúc mình giết người. Tòa không chấp nhận. Ronald DeFeo Jr. bị kết án 6 án tù chung thân liên tiếp. Tưởng rằng câu chuyện kết thúc tại đó, nhưng không. Ngay sau khi DeFeo bị bắt, ngôi nhà số 112 bị bỏ trống và nó bắt đầu đổi chủ. Sự xuất hiện của gia đình LUTZ. Chỉ hơn một năm sau vụ thảm sát, vào tháng 12 năm 1975, gia đình George và Kathy Lutz cùng 3 đứa con nhỏ quyết định mua lại ngôi nhà. Ngôi nhà đẹp, rộng rãi, có hồ bơi, giá rẻ bất ngờ, chỉ $80.000. Quá tốt để là sự thật. George Lutz ban đầu còn nghĩ quá khứ là quá khứ, mình đâu phải mê tín gì. Nhưng họ không biết cánh cửa địa ngục đang chờ được mở ra. Chỉ 28 ngày sau, họ bỏ chạy khỏi căn nhà giữa đêm đông, không mang theo bất kỳ thứ gì. Và từ đây, câu chuyện về ngôi nhà ma ám Amityville bắt đầu lan rộng. Trong phần tiếp theo, Paranormal World, Thế giới siêu nhiên sẽ dẫn bạn khám phá những hiện tượng kỳ lạ xảy ra với gia đình Lutz trong 28 ngày kinh hoàng đó. Những tiếng động bí ẩn giữa đêm khuya, mùi hôi thối không rõ nguồn gốc, cửa tự mở, ghế bay và một con quỷ với đôi mắt đỏ nhìn chằm chằm từ cửa sổ. Đừng rời mắt khỏi màn hình, vì phần 2 sẽ đưa bạn sâu hơn vào trải nghiệm ám ảnh của gia đình Lutz và những gì khiến họ tin rằng ngôi nhà thực sự bị quỷ ám. Phần 2 giờ 28 phút ngày kinh hoàng của gia đình LUTZ. Sau khi chuyển vào căn nhà 112 Ocean Avenue, George và Kathy Lutz cùng 3 người con bắt đầu một cuộc sống mới. Ban đầu, mọi thứ tưởng như yên bình.
ngôi nhà rộng rãi, khu vườn đẹp, không khí trong lành. Nhưng chỉ sau vài ngày, những điều lạ lùng bắt đầu xảy ra. Những biến cố không thể giải thích. George Lutz, một người đàn ông khỏe mạnh, tỉnh táo, đột nhiên trở nên u uất, trầm mặc. Anh thường xuyên thức dậy lúc 3 giờ 15 phút sáng, chính là thời điểm Diffel gây án năm trước. Anh kể rằng mỗi đêm, anh nghe thấy tiếng trống, tiếng kéo đồ, tiếng bước chân vang vọng trong hành lang, nhưng không thấy ai cả. Kathy Lutz thì mơ thấy những cơn ác mộng rợn người về những vụ giết người, về máu, về tiếng thét của những đứa trẻ. Cô kể rằng nhiều lần tỉnh dậy giữa đêm, toàn thân bị tê liệt và cảm thấy có một bóng đen nặng nề đè lên ngực mình. Lũ trẻ và người bạn vô hình. Đáng sợ hơn cả là những gì xảy ra với con gái nhỏ Missy. Cô bé bắt đầu trò chuyện với một người bạn tưởng tượng tên là Jody, một sinh vật có hình dạng như một con heo với đôi mắt đỏ rực. George và Kathy từng thấy cửa sổ phòng Missy tự mở, mặc dù họ đã khóa rất kỹ. George cũng kể lại một lần anh nhìn lên cửa sổ tầng 2 và thấy hai con mắt đỏ lấp ló sau tấm rèm, dù trong nhà không có ai vào lúc đó. Mùi hôi thối, dấu vết bí ẩn và sự mất kiểm soát. Trong phòng ngủ, đột nhiên xuất hiện mùi hôi của phân và máu, dù không có gì thối rữa. Các cánh cửa bị bật tung trong đêm, các cây thánh giá treo tường xoay ngược đầu và một chất nhớp màu đen rỉ ra từ ổ khóa. Cả gia đình Lutz bắt đầu rơi vào trạng thái suy nhược và hoảng loạn. George dần trở nên giống Roland Diffel Jr. Anh trở nên bạo lực, không ngủ, không ăn và liên tục nói rằng có điều gì đó đang sống trong căn nhà này. Sự can thiệp của giáo hội nhưng không thành. Quá hoảng loạn, Kathy gọi một linh mục đến làm lễ trừ tà. Khi bước vào phòng ngủ của hai cậu con trai, vị linh mục nghe thấy giọng nói gằn gào bảo ông phải cút đi. Ngay sau đó, ông bị phồng rộp tay và chảy máu ở lòng bàn tay, vị trí giống như dấu đinh trên tay Chúa Giêsu. Ông rời ngôi nhà trong hoảng sợ và không bao giờ quay lại. Đêm cuối cùng, sự bỏ chạy trong hoảng loạn. Vào đêm thứ 28, George Lutz tỉnh dậy giữa tiếng gầm rú, tiếng la hét và cảm giác căn nhà đang rung chuyển. Cửa sổ vỡ tung, tường bị rạch những dấu vuốt sắc nhọn và giường của Missy bị nhấc bổng lên khỏi sàn. George lao xuống tầng hầm nơi anh luôn cảm thấy lạnh toát và tối tăm và nói rằng có thứ gì đó đang chờ đợi anh ở đó. Không ai biết chính xác chuyện gì xảy ra trong đêm đó. Nhưng sáng sớm hôm sau, cả gia đình Lutz bỏ chạy khỏi căn nhà trong trạng thái hoảng loạn tột độ, không mang theo một món đồ nào. Từ câu chuyện thật đến huyền thoại. Sau khi rời khỏi căn nhà ma ám, gia đình Lutz bắt đầu kể lại trải nghiệm của họ. Câu chuyện nhanh chóng lan truyền, trở thành cảm hứng cho hàng chục bộ phim, sách và tài liệu điều tra. Nhiều người tin rằng họ đã thực sự gặp quỷ dữ. Nhưng cũng có người nghi ngờ, liệu những gì xảy ra chỉ là tưởng tượng hay là một vụ dựng chuyện để kiếm tiền. Trong phần tiếp theo, Paranormal World Thế giới siêu nhiên sẽ cùng bạn đào sâu vào những bằng chứng, lời khai, các cuộc điều tra độc lập và những ý kiến trái chiều xung quanh vụ việc. Chúng ta sẽ đặt ra câu hỏi, những gì gia đình Lutz nói có thật không? Có ai từng trải qua hiện tượng tương tự tại căn nhà đó? Và đâu là sự thật đằng sau ngôi nhà 112 Ocean Avenue? Đừng bỏ lỡ phần 3, vì sự thật có thể kỳ lạ hơn cả nỗi sợ hãi. Phần 3, sự thật hay trò lừa? Những cuộc điều tra sau này. Ngay sau khi gia đình Lutz bỏ đi, câu chuyện về căn nhà 112 Ocean Avenue nhanh chóng gây chấn động toàn nước Mỹ. Báo chí, truyền hình, các nhà tâm linh học, thậm chí cả các nhà điều tra khoa học đều đổ về Amityville. Căn nhà ma này trở thành một hiện tượng văn hóa đại chúng chưa từng có trong lịch sử nước Mỹ. Nhưng câu hỏi lớn vẫn còn đó. Liệu gia đình Lutz có thực sự trải qua hiện tượng siêu nhiên, hay tất cả chỉ là một trò lừa ngoạn mục? Những nhà điều tra huyền thoại, Ed Lorraine Warren. Trong số những người đầu tiên tiếp cận căn nhà này là Ed và Lorraine Warren, hai nhà điều tra huyền bí nổi tiếng, sau này được biết đến nhiều qua loạt phim The Conjuring. Khi bước vào căn nhà, Lorraine, một nhà ngoại cảm, ngay lập tức cảm nhận được một sự hiện diện đen tối bao trùm khắp không gian. Bà mô tả cảm giác đè nén như bị nhấn chìm trong bóng tối và nhìn thấy một hình bóng cao lớn với đôi mắt đỏ rực, đứng lặng lẽ ở cầu thang. Trong một buổi cầu cơ được tổ chức vào đêm đó, Ed Warren bị đẩy ngã, còn một người khác tham gia thì bị ngất xỉu. Những bức ảnh chụp lại trong đêm đó cũng cho thấy điều kỳ lạ. Một trong số đó ghi lại hình ảnh một cậu bé với đôi mắt sáng đang ló ra từ hành lang, dù không có trẻ em nào trong nhà vào thời điểm chụp.
lời khải gây sốc của nhà văn J.A.E. Anson. Câu chuyện của gia đình Lutz sau đó được viết thành sách bởi nhà văn Jay Anson với tựa đề The Amityville Horror, phát hành năm 1977. Cuốn sách trở thành hiện tượng toàn cầu, bán được hơn 10 triệu bản và được chuyển thể thành phim năm 1979. Nhưng chính tại đây, nghi vấn bắt đầu xuất hiện. Một luật sư tên là William Webber từng bào chữa cho Roland D. Felgier, tuyên bố rằng câu chuyện ma ám đã được dựng lên giữa ông, Jay Anson và vợ chồng Lutz để kiếm tiền từ vụ án giết người. Webber nói rõ, chúng tôi ngồi với vài chai rượu vang và cùng nhau tưởng tượng ra hàng loạt hiện tượng kỳ lạ. Tất cả là một sản phẩm văn học. Phản ứng của gia đình LUTZ. Tuy nhiên, George và Kathy Lutz luôn phủ nhận mọi cáo buộc dàn dựng. Họ khẳng định những gì xảy ra là có thật, dù có thể không đúng 100% như sách mô tả. George từng nói, không ai mong muốn trở nên nổi tiếng vì ma quỷ. Chúng tôi mất việc, mất bạn bè và sống trong hoài nghi suốt phần đời còn lại. Sau khi Kathy mất năm 2004, George vẫn tiếp tục bảo vệ câu chuyện cho tới khi ông qua đời năm 2006. Những nhà khoa học nói gì? Nhiều nhà nghiên cứu khoa học cho rằng các hiện tượng mà gia đình Lutz mô tả có thể do ảo giác tập thể hoặc hiệu ứng tâm lý hậu sang chấn. Một số yếu tố có thể đã ảnh hưởng đến tâm trí của họ. Biết trước vụ giết người tàn khốc tại ngôi nhà. Áp lực tài chính do mua nhà giá rẻ sau án mạng. Ảnh hưởng của sách vở, truyền thông và sự kỳ vọng về hiện tượng kỳ lạ. Tuy nhiên, vẫn còn đó những câu hỏi chưa lời giải. Những bức ảnh cậu bé với đôi mắt sáng là thật hay ghép? Tại sao nhiều người đến căn nhà lại cảm thấy buồn nôn, lạnh gáy, hoảng loạn? Và vì sao cả gia đình Lutz bỏ lại mọi thứ, rời đi trong đêm mà không lấy lại gì? Các gia đình sống sau đó, tất cả đều yên bình. Sau gia đình Lutz, căn nhà được bán cho nhiều chủ mới. Ngạc nhiên thay, không có ai báo cáo hiện tượng siêu nhiên nào. Một số người còn công khai lên án gia đình Lutz là làm trò và sống yên ổn tại đó trong nhiều năm. Nhưng cũng có ý kiến cho rằng sự hiện diện siêu nhiên chỉ thức tỉnh vì bi kịch của gia đình Diffel và sự nhạy cảm tâm linh của George Lutz. Biểu tượng văn hóa, nhưng sự thật vẫn bị chôn vùi. Dù thật hay giả, câu chuyện về căn nhà Amityville đã trở thành biểu tượng văn hóa kinh dị. Nó đặt ra câu hỏi lớn hơn. Liệu con người có thực sự hiểu hết được sự hiện diện của những thực thể siêu nhiên? Và đâu là ranh giới giữa tâm lý học với ma quỷ, giữa nỗi sợ với sự thật? Trong phần cuối cùng, Paranormal World Thế giới siêu nhiên sẽ cùng bạn tổng kết các giả thuyết, lắng nghe quan điểm từ cả hai phía và soi chiếu câu chuyện Amityville và bức tranh lớn hơn của thế giới huyền bí. Hãy chuẩn bị tinh thần cho phần kết, nơi ranh giới giữa nỗi sợ, sự thật và đức tin trở nên mong manh hơn bao giờ hết. Phần kết, căn nhà ma Amityville giữa ranh giới sự thật và niềm tin. Câu chuyện về căn nhà số 112 Ocean Avenue không chỉ dừng lại ở những bức tường lạnh lẽo, những tiếng động lạ lúc nửa đêm hay hình ảnh đáng sợ trong những bức ảnh cũ kỹ. Nó đã vượt ra khỏi phạm vi của một vụ án giết người, vượt khỏi cả những lời kể rùng rợn của một gia đình duy nhất để trở thành một biểu tượng sống về nỗi sợ hãi, niềm tin và sự nghi ngờ trong lòng con người. Bí ẩn không phải lúc nào cũng được giải mã. Trong nhiều năm, hàng loạt nhà điều tra, nhà báo, nhà tâm linh học và cả các chuyên gia khoa học đã cố gắng bóc tách câu chuyện Amityville. Họ dựng lại hiện trường, họ phỏng vấn từng nhân chứng, họ đo đạc từ trường, áp suất, nhiệt độ và kiểm tra cả cấu trúc ngôi nhà. Nhưng sau tất cả, thứ họ để lại chỉ là nhiều câu hỏi hơn câu trả lời. Vì dù bạn tin hay không tin, thì những người từng sống ở đó vẫn nhớ rõ cảm giác bị theo dõi trong đêm. Những hình ảnh về cậu bé ma vẫn chưa có lời giải chắc chắn. Và nỗi sợ vẫn tiếp tục lan truyền qua từng thế hệ. Bạn có thể không nhìn thấy ma, nhưng không có nghĩa là không có gì ở đó. Câu nói nổi tiếng này, Just because you can't see it doesn't mean it's not there, đã từng được Lorraine Warren nhắc đến khi mô tả về năng lực cảm nhận sự hiện diện của các thực thể siêu hình. Bà cho rằng có những thứ ẩn trong tầng năng lượng mà đôi mắt trần không thể nhận biết, chỉ những ai thực sự mở tâm trí mới có thể cảm nhận được. Vậy thì, câu hỏi lớn là, căn nhà đó có thực sự bị ma ám, hay chính nỗi ám ảnh từ quá khứ mới là thứ chưa bao giờ rời khỏi nơi này? Phiên bản nào mới là thật? Nếu tin vào lời George Lutz,
thì căn nhà là một cánh cổng dẫn tới một chiều không gian khác, nơi những linh hồn lạc lối vẫn đang tìm cách quay trở về. Nếu tin vào các nhà khoa học, thì đó chỉ là chuỗi phản ứng tâm lý, từ áp lực, sợ hãi, cho tới hiệu ứng tâm linh tập thể. Nếu tin vào những người sống sau đó, thì ngôi nhà hoàn toàn bình thường, không có ma, không có lời nguyền. Nhưng bạn biết không, điều kỳ lạ là dù người ta tin hay không, căn nhà vẫn bị xem là bị ám cho tới tận ngày nay. Nhiều người đi ngang qua vẫn tránh nhìn. Có người từng ngủ lại trong khu vực đó và nói rằng: tôi không biết là thật hay do tâm lý, nhưng tôi không tài nào ngủ được, cứ như có ai đó đang đứng trong góc phòng vậy. Di sản của nỗi sợ AMITIVILLE sống mãi trong văn hóa đại chúng. Không một ngôi nhà ma nào trên thế giới có sức ảnh hưởng mạnh mẽ như Amityville. Hơn 20 bộ phim điện ảnh và truyền hình khai thác chủ đề này. Hàng chục quyển sách, podcast, tài liệu và phân tích. Hàng trăm bài tranh luận trên các diễn đàn siêu nhiên toàn cầu. Từ một vụ án mạng rúng động năm 1974, Amityville đã trở thành một biểu tượng không thể xóa nhòa. Nó đại diện cho nỗi sợ sâu thẳm nhất của con người, rằng có những thế lực vượt ngoài khả năng hiểu biết vẫn đang tồn tại song song với thế giới của chúng ta. Bạn tin vào điều gì? Có thể bạn tin rằng mọi thứ chỉ là trò lừa đảo, dựng nên để kiếm tiền. Cũng có thể bạn tin rằng căn nhà ấy là nơi cất giữ một bí mật đen tối nào đó chưa từng được hé lộ. Hoặc bạn không biết mình nên tin vào đâu nữa. Dù thế nào đi nữa, câu chuyện về Amityville vẫn đặt ra một câu hỏi lớn. Điều gì sẽ xảy ra nếu bạn sống trong một căn nhà mà ngay chính nó cũng không muốn bạn ở lại? Nếu bạn thấy câu chuyện này hấp dẫn và muốn cùng Paranormal World, thế giới siêu nhiên, tiếp tục khám phá những bí ẩn kinh hoàng nhất trên thế giới, thì đừng quên đăng ký kênh và theo dõi phần tiếp theo. Những điều chưa có lời giải có thể đang chờ bạn ở phía trước.